Minh. Hôm nay tôi xin đọc một bài thơ rất cũ, gần được thế kỷ rồi. Bài thơ được viết, được khởi thảo từ 1980 và hoàn thành vào năm 1982. Bài thơ đánh thức tiềm lực, tiện đưa anh sáu dân đi làm kinh tế. Hãy thức dậy đất đai, cho áo em tôi không còn vá vai, cho phần gạo mỗi nhà không còn thay bằng ngô khoai sắn. Bắt đầu từ cơm no áo ấm, rồi chỉ đi xa hơn, đẹp và giàu và sung sướng hơn. Khoáng sản tiềm tàng trong ruột núi non, châu báu vô biên dưới thềm lục địa, rừng đại ngàn bạc vàng là thế, phù sa muôn đời sữa mẹ. Sông giàu đằng sông và bể giàu đằng bể, còn mặt đất hôm nay em yếu thế nào? Lòng đất rất giàu, mặt đất cứ nghèo sao? Lúc này ta làm thơ cho nhau đưa đẩy, mà chi mấy lời ngọt lạc. Ta ca hát quá nhiều về tiềm lực còn ngủ yên. Tôi lớn lên trên bờ bãi sông Hồng, trong mỏ mỡ phù sa máu loãng, giặc giã từ con châu chấu, con cầu cào, mương máng đê điều ngổ ngang chiến hào, trang sử đất ngoằn ngoèo trận mạc. Giọt mồ hôi nào có gì to tát đã một thời, mặt cát các dòng sông đã mấy thời vỡ đê trắng đất mất đồng, thuyền bỏ chấu mỏng manh ba chìm bảy nổi, khúc dân ca cũng bèo đạt nên trôi. Hồi gạo nắm nà hao gầy đi vì thiên tai, đoạn lưu niên đó truyền đời, điệu muôn cổ cũng chậm buồn như đói. Tôi đã qua những chặng đường miền Trung bỏng rát và dai dẳng, một bên Trường Sơn cây xanh, bên còn lại Trường Sơn cát trắng. Đồng bằng thì lá lúa gầy nhạt, cơn bão chưa qua hạn hán đổ tới rồi, ngọn cỏ nhọn thành gai mà trốn không khỏi úa, đất nứt nẻ nỡ ra người nứt nẻ. Cơn gió nào rát ruột lắm em ơi, hạt giống ở đây chết đi sống lại, hạt gạo kết tinh như hạt muối, cây lúa đứng lên cũng đạp hết độ trời. Tôi về quê em trong thổ mới bồi, sông Cửu Long tự giãn mình ra biển, đất cuồn cuộn sinh sôi và lặng câm dịch chuyển, cây mắm cây tràm lặn lội mở đường đi, đất tân sinh ngỡ ngọt ngào trên mặt, lòng còn chát chua nồng mặn nồng phèn, má sung sức và ba cường tráng tế, mang hát âu sầu câu hát ru em. Đã qua đi những huyền thoại cũ mềm, những đồng lúa ma không trồng mà gặp, những ruộng cá không nuôi mà sẵn bắt, những gầy cả vuốt dâu mà làm chơi ăn thật, miếng ăn nào không nước mắt mồ hôi. Này đất nước của ba miền cày ruộng chưa đủ no cho đều khắp ba miền, ta ca hát quá nhiều về tiềm lực còn ngủ yên. Lúc này tôi làm thơ tặng em có nghĩ tôi là đồ vô dụng lấy đi của đời sống những gì và trả lại được gì trong đời sống? Em có nghĩ tôi là con chức trẻ ăn được gà mỏ? Em có nghĩ tôi là tay chuyên sản xuất hàng giả? Em có nghĩ tôi là kẻ thợ chữ đục đẽo nát cặp ấy, múa võ bán cao trên trang viết mong manh, tình nghĩa nhập nhằng với cái hư danh tờ giấy chấp văn thành tờ giấy vàng? Em có nghĩ mà thôi. Xin em nhìn kia người cốt đất, tôi cũng từng trai tay cốt đất, cái cốt theo ta đời này đời khác, lưỡi cốt nhỏ nhoi nhiễm sạch cánh đồng rồi, dưỡng mình cao phía thẳng cốt lên trời, bổ xuống đánh phật đẹp lắm thứ cũng tạo hình cốt đất. Xin em nhìn kia người gánh thân gánh thóc, kéo cả hai vai một nhịp cầu vồng, đẹp lắm thứ cái tạo hình cầu đánh. Những cái đẹp này em có chạy lòng chăng, cái đẹp gợi về của ngày xưa ngày xửa, nhìn theo tiết tấu chậm buồn, cái đẹp ấy lẽ ra không nên tồn tại nữa. Em có chạy lòng chăng giữa thành phố huy hoàng năm 1981, bỗng hiện lù lù chiếc xe hơi chạy than,
vệt than rơi tóe lửa mặt người. Em đã trần lòng tranh, sinh đô đạp càng ngày càng nghênh ngang sức bông máy. Và xa nam chạy đầu vừa nã đại nhân vừa phun khói độc. Người đi bộ vừa đi vừa nghĩ về tiềm lực còn ngủ yên. Tôi cho sinh ra nơi làng quê nghèo, quen cái thói hay nói về gian khổ, dễ chạy lòng trước cảnh thương tâm. Làng quê xưa toàn nhà tranh vách đất, bạn tham ma không một cái mạng xây. Mùa gặt hái dương nhiều thóc ít, lũ trẻ chúng tôi vầy đất tối ngày. Mở đến trường cũng đầu trần chân đất, chữ viết loằn ngoằn củ sắn ngọn khoai. Thầy giáo giảng rằng nước ta giàu lắm, lớp lớp trẻ con cứ thế học thuộc bài. Lúc này tôi và em không còn là lũ trẻ con nữa, ta biết buồn để biết lạc quan, để nhắn gửi lại sau ta cho lớp lớp trẻ con. Dù sau này đầu mỏ đã phun lên, quặng mô xích cao nguyên đã thành nồi, thành son, thành tàu bay hay thành tàu vũ trụ, dù sau này có như thế đi nữa, thì chúng ta vẫn cứ nên nhắn lại đừng quên đất nước mình nghèo. Lúc này tôi và em không còn là lũ trẻ con nữa, tuổi thanh xuân trọn vẹn cuộc chiến tranh, sau lưng ta là kỷ niệm bi tráng, trước mặt ta vẫn con đường gập ghềnh, vẫn trang trọng một tấm lòng trung thực. Dù có thể lỗi lầm hay lệch lạc, dù có sao thì cũng phải chân thành. Xưa mẹ ru cho ta ngủ yên lành, để hôn lớn ta hát bài đánh thức. Có lẽ nào người lớn cứ ru nhau, ru tiềm lực ngủ bùi trong thớ thịt. Tiềm lực còn ngủ yên trong quả tim mắt bận đập cầm chừng. Tiềm lực còn ngủ yên trong bộ óc mang khối u tự mãn. Tiềm lực còn ngủ yên trong con mắt lờ đờ đục thủy tinh thể. Tiềm lực còn ngủ yên trong lỗ tai vững chai mà nhị. Tiềm lực còn ngủ yên trong ống mũi khò khè không nhận biết mùi thơm. Tiềm lực còn ngủ yên trong lớp da biến người cảm giác năng động lên nào từ mỗi tế bào, từ mỗi giác quan. Cố nhiên cần lưu ý tính năng động của cái lưỡi, cần lưu ý lời nói thật thà có thể bị xử tội, lời nịnh hót dối lừa có thể được tuyên dương, đạo đức giả có thể thành dịch tả, lòng tốt lơ lơ có thể lạc đường. Cần lưu ý có cái miệng làm chức năng cái bẫy, sang nụ cười là lẩm chẩm răng cưa. Có cái môi mỏng rát hơn lãng nghĩa, hôn má bên này bật máu má bên kia. Có trận đánh úp nhau bằng chữ nghĩa, khái niệm bắn đi không biết lối không về. Cần lưu ý có lắm sự nhân danh lạc lắm, mượn áo thánh thần che đậy lốt ma danh. Nhân danh thiện tâm làm điều ác đức, giao hữu nhân sinh để bán món vị mình. Cần lưu ý có lắm nghề lạ lắm, nghề mánh mông cứa cổ móc hầu nhau, nghề chửi động, nghề ngồi lê, nghề hô cáo, nghề ăn cắp lòng tin và chèn học đồng bào. Có cả nghề siêu nghề gọi là nghề không làm gì cả, học nghề bánh xe cũng một thứ nghề. Bộ sưu tập những điều nhan trái ấy, thù cứ ma tà, du tiềm lực ngủ mê. Tôi muốn được làm tiếng hát của em, tiếng trong sáng của nắng và gió, tiếng dẻo dai đỏ đáng yến trên vai, tiếng trần trụ của lưỡi cuốc lang thang khắp đất nước, hát bài hát đánh thức tiềm lực.